Chào bạn, có hội viên hy vọng mình đối về cuộc chiến giữa Israel và Iran. Mình thấy đó không đủ cho mình làm một video dài 25 phút. Đối với một toàn văn thì đã nói hết rồi. Tức là Iran muốn làm bá chủ của Hồi giáo. Vì kẻ thù lớn nhất của Hồi giáo vào bây giờ là Israel. Cho nên Iran sẽ攻kích Israel. Còn Israel sẽ phản kích và cuộc chiến giữa hai bên không có mục tiêu thắng lợi cụ thể. Nếu có cũng là tao chết hoặc mày chết. Tại vì có nhiều người theo Hồi giáo thấy Israel là một quốc gia không bao giờ nên tồn tại. Còn Israel tự nhiên muốn bảo vệ quyền tồn tại của chính mình, cho nên cuộc chiến giữa hai bên sẽ không kết thúc trừ phi chính quyền Iran sụp đổ và Israel bị tiêu diệt. Nhiều nhất hai bên chỉ sẽ dần攻kích tạm thời thôi. Tại sao có nhiều người theo Hồi giáo thấy Israel không bao giờ nên tồn tại? Mấy tháng trước mình đã làm video giải thích rồi. Còn tại sao Iran muốn làm bá chủ của Hồi giáo thì đó là liên quan đến nguy cơ hiện đại hóa của Hồi giáo. Đó thì đủ cho mình là một video dài 25 phút. Nhưng mà mình không chắc có nhiều hội viên quan tâm vấn đề này không, cho nên vì muốn làm chủ đề video hấp dẫn hơn, xin để mình so sánh văn minh Hồi giáo với văn minh Nho giáo. Ít nhất mình dám khẳng định có nhiều hội viên quan tâm văn minh Trung Hoa. Thật ra hai văn minh này có nhiều điều giống nhau. Có nhiều người thấy Trung Quốc có kiểu ngạo mạn là trước hiện đại văn minh Trung Hoa luôn là trung tâm thế giới, chỉ là vì không coi trọng kỹ thuật và khoa học bằng với phương Tây cho nên mới trở thành lạc hậu. Thật ra văn minh Hồi giáo cũng có ý tưởng y chang. Ngày xưa có nhiều người Trung Quốc than thở rằng Trung Quốc là Đông Á Bình Phú. Thật ra đó là bắt nguồn từ câu nói Bình Phú châu Âu, sinh mệnh of Europe. Đó là chỉ đế quốc Ottoman của Thổ Nhĩ Kỳ. Đối với nhiều người theo Hồi giáo ở trước hiện đại, văn minh Hồi giáo mới là trung tâm thế giới, văn minh Trung Hoa là không đáng kể. Còn đối với phương Tây, văn minh Hồi giáo cũng là quan trọng hơn văn minh Trung Hoa. Tại vì đế quốc Hồi giáo từng có chinh phục và thống trị Tây Ban Nha gần 800 năm, là đế quốc Ottoman chính thức kết thúc sự tồn tại của đế quốc La Mã, tức là đế quốc Byzantine vào năm 1453. Cũng là vì giữa thế kỷ 8 đến 13, văn minh Hồi giáo có phiên dịch và nghiên cứu nhiều học vấn của cổ Hy Lạp và La Mã, có bảo tồn nhiều kinh điển. Sau đó văn minh phương Tây mới có điều kiện học lại trí tuệ cổ xưa. Vì vậy thoát ra sự chi phối tơ tẩn của Công giáo, sau đó tạo điều kiện cho thời đại phục hưng. Cũng là vì đế quốc Ottoman chinh phục đế quốc Byzantine, làm Tây Âu đánh mất công tầng hàng hải thông qua Địa Trung Hải đến châu Á, và tạo áp lực cho họ khai thác công tầng hàng hải vùng qua châu Phi, sau đó phát hiện châu Mỹ. Nếu phải tìm một cái gì đó của Đông Á là có ảnh hưởng tiến trình lịch sử thế giới, tất nhiên có 4 đại phát minh của Trung Quốc, nhưng mà mình từng có làm video nơi đó chủ yếu là vì việc khoa chứng của nhà khoa học nước Anh Joseph Needham. Điều chân chính và quan trọng hơn thật ra là của bản chứng của đế quốc Mông Cổ. Tuy nếu nói họ đại diện văn minh Trung Hoa cũng sẽ khiến tranh cãi, dù sao chính là người Mông Cổ chinh phục đế quốc Abbasid ở Baghdad, tức là Iraq của bây giờ, kết thúc bá quyền người Ả Rập của Hồi giáo cùng với chính thống Caliphate. Phải chờ 250 năm nữa vì người Thổ Nhĩ Kỳ mới thống nhất lại Trung Đông,恢phục lại chính thống Caliphate, và những người Mông Cổ chinh phục Trung Á cũng hỗn hợp với người Thổ Nhĩ Kỳ bản xứ và gia nhập Hồi giáo, sau đó tạo nên mấy đế quốc ở đây. Nhưng mà dù sao trong hiện tại cả văn minh Hồi giáo và văn minh Trung Hoa đều có một vấn đề là đau chi ma cưng đau ảo phiên tâm linh pen, tức là cảm thấy đau ở vùng cơ thể ta không cùng tồn tại. Hai văn minh này đều đánh mất quyền uy tối cao cùng với tượng trưng văn minh, tức là thiên tử của văn minh Trung Hoa và Caliphate của văn minh Hồi giáo. Nhưng mà có nhiều người trong đó không muốn chấp nhận văn hóa chính mình đã biến thể học trò của phương Tây, hy vọng tái tạo lại văn minh rực rỡ cổ xưa, vượt qua bá quyền của văn minh phương Tây. Tiếp theo mình sẽ so sánh hai văn minh, sau đó trình bày một ý tưởng cá nhân là khi một văn minh đã đánh mất uy tín trong lĩnh vực công cộng rồi, nhưng sau đó muốn hồi phục lại. Thế trước tiên nếu không trải qua một quá trình lớn lên mới trong lĩnh vực tư nhân, mình thấy là không có ý nghĩa nhiều lắm. Đầu tiên, cả hai văn minh đều có vấn đề là không phân biệt lĩnh vực công cộng và lĩnh vực tư nhân. Đó có ngăn cản họ hấp thu văn minh hiện đại. Cụ thể là tư tưởng là quốc gia dân tộc là tập hợp của quyền lợi, chính trị và đạo đức là hai chuyện khác biệt. Trong video hồi trước, mình đã có chỉ ra rằng văn minh Trung Hoa có một phong chiếu tâm lý là thông qua sức mạnh đạo đức siêu nhiên, một người tu thân có thể cảm hóa người xung quanh, vì vậy từng bước đề ra trị quốc và bình thiên hạ. Đó thật ra là công tơ bất phân. 120 năm trước, khi Lương Khải Siêu suy nghĩ vấn đề của Trung Quốc, đã có nói vấn đề Trung Quốc là không có khái niệm về quốc gia dân tộc, tại vì chỉ biết đạo đức tư nhân, sư德, mà không biết đạo đức công cộng, công德. Đó được trình bày trong Tân Dân Thoại Sinh Minh Số. Trong tâm cơ ngũ thường của Nho giáo, cha con, anh em, vợ chồng,
nhà vua bé tuổi và bạn bè. Năm mối quan hệ ở trên đều là tư dân với tư dân, tức là đối tượng nghĩa vụ đạo đức là một công nghệ cụ thể, đó là đạo đức tư dân